Xin chào các bạn đã quay trở lại kênh Sống ở Phú Yên. Hôm nay nhà mình làm món cá mú hấp miến các bạn ạ. Đây là một món ăn truyền thống của Phú Yên và mình muốn chia sẻ với các bạn. Làm món cá hấp miến này rất đơn giản, gồm những nguyên liệu sau đây các bạn ạ. Nấm kim châm, rau ngổ, hành lá, cà rốt, dứa, cà chua, nấm, mộc nhĩ, hành tây, cá. Các bạn có thể thay cá mú bằng cá bớp hoặc là bất luận là cá gì. Các bạn miễn là các bạn thích ăn cá là được. Các bạn thay vào đây cá gì cũng được các bạn. Không có cá biển các bạn thay bằng cá nước ngọt hoặc bất luận là cá gì các bạn thích ăn nhé. Là đều có thể làm được, rất là ngon. Miến mình ngâm ở trong nước để cho nó mềm và rửa sạch nó đi nó dễ các bạn. Mình cứ ngâm đấy cho nó mềm ra, nó sạch sẽ ra, xong rồi mình rửa đi. Gừng mình thái nhỏ. Mộc nhĩ mình cũng thái nhỏ các bạn ạ. Thái sợi ra. Cá này mình đã ướp nước mắm, hạt tiêu, hành khô và ớt. Những cái gia vị đấy mình giã nhỏ ra xong mình ướp đất các bạn ạ. Mình cho cá vào rán sơ qua các bạn ạ. Cá này mình ướp khoảng nửa tiếng các bạn nhé. Mùi rất thơm các bạn ạ. Cà rốt này mình cũng thái chỉ như này các bạn ạ. Mùi rau ngổ rất thơm các bạn. Sau khi miến mình ngâm mềm, mình rửa sạch đi thì mình sẽ cắt thành từng khúc, ngắn nó lại để nó không còn dài nữa. Vừa dễ hấp mà sau cũng dễ ăn các bạn ạ. Mình cho một chút dầu mè vào, trộn đều lên. Các bạn không thích ăn dầu mè các bạn có thể cho dầu ăn vào. Món này quá nhanh luôn đấy các bạn ạ. Không thể chậm hơn được đâu. Mình đảo đều cà chua, mộc nhĩ, nấm, dứa. Cho một chút muối hạt các bạn ạ. Cái muối hạt tự nhiên này thì nó có nhiều iốt. Cơ thể của mình hiện nay đang thiếu nhiều iốt các bạn ạ. Nên bổ sung muối hạt, muối biển đấy. Mình cho cà rốt vào.
Sau khi rau đã ngấm gia vị mình cho miến vào các bạn ạ. Mình cho một chút xì dầu vào các bạn ạ. Món này ăn rất là ngon. Sau khi mình đảo đều, mình cho vào sừng hấp các bạn ạ. Đảo đều xong thì mình cho vào sừng hấp. Chúng ta gắp cá vào. Mình cho cá ở giữa, rau miến ở dưới và rau miến ở trên. Hấp các bạn ạ. Thật là tuyệt vời, phải không các bạn? Nếu các bạn ăn được cay, các bạn có thể cho thêm ớt vào các bạn nhé. Cho một chút ớt đỏ vào đây nó sẽ đẹp mắt hơn và nó ăn sẽ là ngon hơn đấy. Cái này cá nó chín như thế này rồi mà. Mình cũng không để ý là bao nhiêu phút các bạn ạ. Cứ kiểm tra cá nó chín là ta bắc ra dùng thôi. Bây giờ cho hành ngò vào đi. Cho ngổ vào hấp một lúc đi. Cho rau ngổ vào. Bởi vì cái ngổ này nó vào để cho nó thơm. Rau ngổ này ta cho thêm một lúc nữa. Bởi vì cá mình cũng đã rán qua, các thứ là mình cũng làm qua hết rồi mà. Như vậy là món cá hấp miến, một món ăn truyền thống của Phú Yên, mình đã hoàn thành rồi đấy các bạn ạ. Mong rằng các bạn cũng có thể làm được món ăn ngon theo phong cách nhà làm để quây quần bên gia đình với những ngày cuối tuần vui vẻ các bạn ạ. Hy vọng rằng là món ăn này nó sẽ làm càng thêm cái hương vị ấm cúng của gia đình và ngọt ngào giữa các thành viên trong gia đình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn với những món ăn theo phong cách nhà làm của mình vào những clip tiếp theo các bạn nhé. Đây là cái khói hơi nó bốc lên đấy các bạn ạ. Tìm miếng cá đã không gắp nát bét miếng cá rồi. Ôi sau khi hấp xong miếng cá nó biến mất rồi.